đang chơi trò chơi, mình thấy trên đầu bạn trai lơ lửng dòng chữ tối nay phải đi mở phòng với Liễu Như Yên. Mình ngớ người luôn tức thì. Liễu Như Yên là bạn thân của mình mà. Mình quay sang nhìn bạn học bá bên cạnh, lại thấy trên đầu bạn ấy hiện lên giết Tưởng Vi Vi. Mình hít một hơi lạnh toát, mình chính là Tưởng Vi Vi đây nè. Thấy mình lạ lạ, bạn trai Chu Minh Trạch lo lắng hỏi, Vi Vi, bạn sao vậy? Nhưng mình chẳng thèm để ý, chỉ dùng tốc độ nhanh nhất chuồn ra ngoài thôi. Trên đường đi, đầu mình toàn nghĩ tới việc học bá muốn giết mình. Đến điện thoại của Chu Minh Trạch cũng chẳng thèm nghe. Mình chặn một cô lao công lại. Cô giờ này, có phải đang thèm chân giò hầm ở căng tin số 2 trường không? Cô ngạc nhiên lắm, sao cháu biết hay vậy? Mình lại chặn một bạn nữ ăn mặc hồng phấn. Bạn muốn nam thần của bạn ở hội học sinh. Đón nhận lời tỏ tình của bạn trước đám đông đúng không? Bạn ấy cảnh giác hỏi, bạn cũng thích học bá hả? Để mình nói cho mà nghe. Học bá sẽ là bạn trai mình thôi. Bạn bỏ cuộc đi nha. Lúc này mình mới ngộ ra, hình như mình vừa thức tỉnh một siêu năng lực, có thể thấy được điều người khác muốn làm nhất lúc này. Mình hét to trong hoảng loạn. Kiếp này mình không muốn gặp đại học bá nữa đâu. Xong mình chạy thẳng ra khỏi trường luôn, về căn hộ gần đó. Lúc này bạn thân Liễu Như Yên nhắn tin, Vi Vi, bạn ổn không vậy? Tối nay mình về nhà, không về căn hộ nha. Mình biết thật ra bạn ấy định đi đánh bóng với bạn trai mình, nhưng mình chẳng lo chút nào. Liễu Như Yên không biết Chu Minh Trạch là thiếu gia giả. Thiếu gia thật sự chính là mình đây nè. Trước khi yêu Chu Minh Trạch, mình đã cho người điều tra nhà anh ta. Hóa ra nhà Chu Minh Trạch bình thường lắm, chỉ nhờ làm Shitoji game kiếm được chút tiền thôi, nên mình chỉ muốn yêu chơi thôi, chẳng nghĩ tới chuyện cưới xin gì đâu. Nên dù bị cắm sừng cũng chẳng sao hết. Nhưng mình không hiểu nổi, sao học bá lại muốn giết mình chứ? Học bá là đứa nhận học bổng mỏi tay luôn, lại còn đẹp trai kiểu cấm dục. Nhưng nhà bạn ấy không khá giả gì, ba mẹ mất sớm, chỉ còn mỗi ông nội, nên bạn ấy luôn cố gắng học hành, cũng chẳng có ý định yêu ai. Mà mình với học bá cũng ít gặp nhau lắm, bạn ấy chẳng có lý do gì giết mình cả. Nghĩ tới đây mình bỗng giật mình kêu lên, khoan đã, chẳng phải tụi mình đang chơi sao? Liệu học bá chỉ là hung thủ trong trò chơi, muốn giết nhân vật của mình thôi đúng không? Lúc này Chu Minh Trạch lại gọi, cưng ơi, bạn bị làm sao không khỏe hả? Mình bịa đại một lý do, mình đau bụng nên về trước rồi. Tụi bạn chơi xong chưa vậy? Anh ta thở dài, cưng đi rồi. Tụi mình nhờ bạn nữ bên cạnh chơi thay. Kết quả bỗng dưng có bạn nữ khác chạy tới tỏ tình với học bá. Bị từ chối mà vẫn không chịu đi, nên tụi mình rút luôn. Ý là tụi bạn không chơi tiếp hả? Giờ thì mình chẳng xác định được vai của học bá rồi, trừ phi hỏi từng người một. Thế là mình hỏi Chu Minh Trạch trước, vai của bạn trong là ai vậy? Anh ta trả lời ngay lập tức. Mình lại nhắn riêng hỏi vai của mấy người khác, họ đều bị loại trừ hết, chỉ còn Liễu Như Yên chưa trả lời. Mình bắt đầu tin học bá đúng là hung thủ trong trò chơi, dần yên tâm hơn chút. Lúc này trong nhóm chat gửi một tấm ảnh chung, là lúc tụi mình chơi chụp đó. Nhưng trong ảnh lại chẳng có mình, chỉ có bạn nữ bên cạnh thay thế thôi. Mình bỗng phát hiện, qua ảnh mình cũng thấy được điều họ muốn làm nhất lúc này luôn. Trên đầu Chu Minh Trạch hiện lên, dù sao đi nữa, tối nay cũng phải mở phòng với Liễu Như Yên. Còn trên đầu Liễu Như Yên thì hơi đáng sợ. Hy vọng Tưởng Vi Vi bị viêm ruột thừa, không, bị ung thư ruột càng tốt. Nhưng đáng sợ hơn nữa là trên đầu học bá vẫn là giết Tưởng Vi Vi. Hy vọng của mình tan tành ngay tức khắc. Đúng lúc học bá nhắn tin cho mình, cậu để ở hội học sinh rồi. Xuống dưới một chút, mình đưa ba lô cho cậu. Học bá đang ở dưới nhà mình luôn. Chẳng lẽ bạn ấy đến giết mình thật sao? Mình sợ tới mức muốn báo cảnh sát, nhưng chẳng có bằng chứng gì. Cảnh sát chắc chắn không tin đâu. Thế là mình ra cửa sổ nhìn xuống, thấy học bá cao 1m đứng thẳng tắp, nhìn cũng chẳng giống kẻ giết người biến thái chút nào. Mình bắt đầu suy nghĩ, nếu học bá không phải biến thái, vậy bạn ấy muốn giết mình là để trả thù sao? Mình bỗng nhớ ra, ba mẹ học bá đều không còn nữa. Liệu cái chết của ba mẹ bạn ấy liên quan tới ba mẹ mình, nên bạn ấy muốn qua mình trả thù ba mẹ hả? Đang rối bời thì học bá gọi điện tới. Mình đang ở cửa nhà cậu rồi. Mình vội bịa lý do, mình đau bụng, cậu để ba lô trước cửa là được rồi. Sau đó mình ra cửa, nhìn qua mắt mèo kiểm tra. Học bá đúng là đang đứng ngoài cửa thật. Lúc này mình nhận thêm tin nhắn của bạn ấy.
Cậu hình như chưa đóng tiền nước. Có giấy thông báo dán trên cửa. Cậu xem kỹ nha. Đây có khi là chiêu lừa mình mở cửa của học bá. Nên mình chẳng trả lời luôn. Đợi chắc chắn bạn ấy đi rồi, mình mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó mình dành cả đêm điều tra về học bá. Ba mẹ bạn ấy mất khi đi làm tạm thời vì một vụ tai nạn máy bay. Còn ba mẹ mình làm nghề ăn uống, chẳng liên quan gì hết trơn. Đang đau đầu thì cửa căn hộ lại vang lên tiếng gõ. Giọng Chu Minh Trạch vang từ ngoài cửa. Cưng ơi, mình mang bữa sáng cho bạn nè. Mình mới nhận ra trời sáng rồi. Mở cửa ra, Chu Minh Trạch đưa bữa sáng cho mình. Vivi, đây là bữa sáng mình mua ở tiệm bạn thích đó. Nhưng trên đầu anh ta lại hiện lại lăn giường với tưởng Vivi một lần nữa đi. Mình thấy hơi buồn nôn. Mình bị đau bụng. Bữa sáng này bạn giữ lại cho chó ăn đi nha. Nói xong mình đóng sầm cửa luôn. Chu Minh Trạch chẳng hiểu chuyện gì, vẫn đứng ngoài hỏi, Vivi, hay mình đưa bạn đi viện nha? Mình đáp thẳng, không sao. Rồi định leo lên giường ngủ bù. Lúc này mình nhớ ra, sáng nay có tiết thí nghiệm liên quan tới học điểm. Học bá dù có muốn giết mình thì cũng không ra tay trước mặt bạn cùng lớp đâu nhỉ. Thế là mình vội vã chạy tới trường. Vừa vào lớp, mình đụng ngay Liễu Như Yên. Bạn ấy đeo cái túi nhái hàng hiệu khoe mình. Vivi, túi mình đẹp không nè? Vì ba mẹ dạy mình không được khoe giàu, nên Liễu Như Yên chẳng biết mình là thiếu gia thật. Nhưng thấy bạn ấy tìm mình bám dính bạn ấy 24/24 luôn. Dù là đi vệ sinh, mình cũng đi cùng luôn. Liên tục mấy ngày liền. Trên đầu Liễu Như Yên hiện lên, hất tưởng Vivi đi hẹn hò với Chu Minh Trạch. Thế là bạn ấy bảo mình, gần đây có anh chàng đang theo đuổi mình. Hôm nay hẹn mình đi xem phim. Ai ngờ mình lại cười tươi. Bạn kiếm bạn trai hả? Để mình kiểm tra kỹ cho bạn nha. Bạn cứ đi thoải mái, mình sẽ bám theo sau luôn. Liễu Như Yên hoảng hồn, bỏ luôn buổi hẹn với anh chàng đó. Nhưng chắc bạn ấy thật sự muốn xem phim kinh dị, nên rủ mình đi cùng. Nhưng khi mình với Liễu Như Yên tới rạp phim, lại gặp ngay học bá. Học bá mặc bộ vesti đuôi tôm, tay cầm con dao dính máu, trên đầu vẫn hiện ròng, giết tưởng Vivi. Lúc này học bá nhìn thấy mình sợ quá hét lên, đừng giết mình mà. Thấy bạn ấy bước tới, mình xịt thẳng bình xịt chống sói vào mặt luôn. Đồ giết người biến thái, giết người giữa ban ngày ban mặt luôn hả? Liễu Như Yên ngơ ngác luôn. Vivi, bạn làm gì vậy? Mình chẳng hiểu bạn ấy nói gì. Bỗng thấy nhân viên rạp phim chạy ra. Bạn ấy xin lỗi mình. Khách hàng này, xin lỗi nha, trang phục chủ đề phim tụi mình không phải thật đâu. Tụi mình ngớ người luôn. Vậy bạn ấy không phải giết người thật hả? Qua lời giải thích của nhân viên, mình mới biết học bá làm thêm ở đây. Lúc này Liễu Như Yên chạy qua lo lắng cho học bá. Học bá, bạn ổn không vậy? Học bá cố mở mắt ra, nhìn mình chằm chằm. Sau đó, Liễu Như Yên nhất quyết đỡ học bá đi rửa mắt. Mình nhân cơ hội chuồn về căn hộ. Vừa về tới nơi chưa kịp nghỉ, đã nhận tin nhắn từ học bá. Cậu biết rồi đúng không? Chúng ta nói chuyện chút đi. Mình sợ quá vội khóa chặt cửa lại. Rồi nhắn lại, học bá, ba mẹ mình là doanh nhân lương thiện, chưa làm gì hại trời hại đất cả. Sao bạn lại muốn giết mình chứ? Học bá không trả lời mình luôn. Nhưng Liễu Như Yên nhắn tin, Vivi, mai là cuối tuần nha. Tối nay mình không về căn hộ đâu. Mình tưởng bạn ấy lại đi lăn giường lần nữa, nên chẳng để tâm lắm. Ai ngờ hôm sau cảnh sát gõ cửa nhà mình luôn. Họ bảo mình, Liễu Như Yên chốt ở rừng nhỏ sau trường rồi. Giờ cần kiểm tra từng người thân cận của bạn ấy. Mình nghe xong sợ tới mềm nhũn cả người. Chẳng lẽ học bá giết Liễu Như Yên thật sao? Cảnh sát lập tức thấy mình lạ lạ. Cậu biết manh mối gì đúng không? Mình nghĩ một chút, quyết định kể hết cho cảnh sát. Mình nghĩ rất có thể học bá giết Như Yên. Sao cậu chắc là học bá giết người vậy? Hôm qua mình với Như Yên đi xem phim. Học bá làm thêm ở rạp phim. Mình sợ bộ đồ cầm dao của bạn ấy, nên chạy về căn hộ luôn. Nhưng Như Yên không về. Vậy thì, học bá là người cuối cùng gặp bạn ấy. Làm xong biên bản, mình thấy học bá cảnh sát đưa tới hỏi. Trên đầu bạn ấy vẫn hiện, giết tưởng Vivi. Cảnh sát không hỏi học bá lâu. Bạn ấy ra ngoài. Mình vội trốn sang một bên gọi cho học bá. Học bá, mình đang ở tiệm mì bò đối diện đồn cảnh sát.
Bạn qua đây, tụi mình nói kỹ hơn. Đợi học bá tới chỗ hẹn, mình lại lôi bình xịt chống sói ra nhắm vào bạn ấy. Nhưng học bá chẳng để ý, bình thản ngồi xuống gọi một tô mì, rồi vừa ăn vừa nói câu làm mình sốc luôn. Tưởng Vi Vi, mình không biết sao cậu nghe được tiếng lòng mình. Nhưng tiếng đó không phải của mình đâu. Mình nghe xong ngơ ngác luôn. Bạn nói gì cơ?